Bộ khay cắt xì mà xinh quá chừng. Hôm nay hãy cùng mình lắp bộ khay kép Profile MOE này với em bàn phím AULA 75 nha cả nhà. Bên mình hiện tại có 4 mẫu, bộ nào cũng xinh, màu sắc và các hình vẽ theo các chủ đề cực kỳ dễ thương. Mỗi bộ sẽ gồm 130 phím nhựa PPT phù hợp với lại hầu hết các layout phím. Và các bạn đừng lo là bị phai màu sơn, vì mấy em này được sử dụng công nghệ in là dye sublimation. Ký tự được hấp mực vào nhựa nên nâng cái độ bền và khó phai theo thời gian. Bên mình cũng có bán luôn khay puller, dụng cụ để tháo khay cáp và switch, nên các bạn nào cần thì nhớ tham khảo nha.